ở dưới nó bắn lên cái tòa nhà Metro, tòa nhà trắng này, tòa nhà Betco ngập thấp lắm, Betco thấp luôn á, quá hay tòa nhà Betco. Giờ này là lấy xe em được không? Kêu nó bắn lại cho coi. Nếu chị hao rồi thì trước bắn ngay đùng mới là khối không à. Chuyến này bắn nhẹ nhàng ra đèn rồi. Quá. Cái gói thuốc anh tính giữ không?